Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối phần 1, bằng sự quyết tâm cố gắng và nỗ lực, cuối cùng mọi người cũng thành công và tiêu diệt được tộc đàn U Quỷ Bát Chảo. Thế nhưng, ngay sau đó, bầu trời lại đột nhiên phát sinh dị biến khiến tất cả đều phải sợ hãi. E rằng đây mới chân chính là thú triều thật sự. Lúc này đây, trên bầu trời, ở trung tâm của luồng ánh sáng kia, hàng ngàn vạn con quái thú đã bắt đầu lao xuống phía dưới. Lần này xuất hiện chính là đám linh hồn muỗi bạc mặt quỷ, số lượng còn kinh khủng hơn khi trước rất nhiều. Khi bọn chúng va chạm vào bức tường phòng ngự, nó cũng liền khiến nơi đây tựa như bị xé rách, tất cả giờ đây đã không còn đủ sức để ngăn lại bọn chúng nữa. Thời khắc này đây, khắp nơi đều trở nên sôi trào, đứng trước lằn ranh sinh tử, tất cả mọi người đều phải dùng rất toàn bộ sức lực của mình, những khẩu pháo theo đó cũng liên tục bắn về phía đám u hồn kia. Thế nhưng, cái đám quái thú kia, bọn chúng lại chẳng hề sinh lên một chút nào. Lúc này, mọi người đã rơi vào tuyệt vọng, theo như lời đại khí sư Đinh dẫn, dựa theo tính toán của ông, khoảng chừng 25 phút 31 giây sau, pháp trận phòng ngự sẽ hoàn toàn tan vỡ, mà không đến 3 phút nữa, đám muỗi kia sẽ hút sạch máu của mọi người trên tàu và biến tất cả thành xác khô. Bởi vậy, sau khi nghe xong, tất cả như ngã gục. Thế nhưng sau đó, một hy vọng lại đột nhiên được thắp lên khi trong thông báo mới nhất, khoảng gần 30 phút nữa, bọn họ sẽ có viện trợ tới. Chính vì thế, khả năng chiến thắng lại lóe lên với tất cả mọi người. Và cũng bởi vì điều này, tất cả mọi người lại đứng lên và tiếp tục cùng nhau chiến đấu tới hơi thở cuối cùng. Thế nhưng, cũng trong lúc nguy cấp, một phương án vô cùng hữu hiệu cũng liền xuất hiện trong đầu vị đại luyện khí sư Đinh dẫn. Lần này, cũng giống như lần trước, họ sẽ dùng linh năng để kích hoạt lôi pháo. Tuy nhiên, sau lần trước, linh năng của hai người gần như đã cạn kiệt. Bởi vậy, mọi người phải huy động những tu chân giả có ở trên khoang tàu mới có thể đủ sức để kích hoạt khẩu pháo kia. Và rất nhanh, sau lời kêu gọi của quân đội, đã có 7 vị tu chân giả dám đứng lên hy sinh bản thân mình để chống lại đám quỷ kia. Lúc này đây, nhìn những con người tràn đầy nhiệt huyết sẵn sàng hy sinh, một kế hoạch cũng ngay lập tức được vạch ra. Sau đó, mọi người cũng liền hành động. Còn về phần Lý Diệu, cậu ấy mặc dù rất muốn tham gia vào cuộc chiến lần này, tuy nhiên, vị giáo sư Đinh dẫn không cho phép cậu ấy làm điều đó. Bởi vậy, sau một cú đẩy nhẹ vào người Lý Diệu, vị giáo sư kia liền khiến thân thể cậu ấy trở nên vô lực. Để rồi sau đó, nhìn Lý Diệu, ông nói: "Tạm biệt bạn học Lý Diệu, chúc ngươi sớm ngày giác tỉnh linh căn, trở thành tu chân giả chân chính." Nói xong câu này, ông cũng liền xoay người rời đi lên phía trên mũi tàu để cùng mọi người kích hoạt lôi pháo. Còn Lý Diệu, sau khi bất tỉnh, cậu ấy cũng được mang đi tới khu trú ẩn an toàn trên khoang tàu. Đến khi tỉnh táo lại, nhìn qua khe cửa, Lý Diệu chỉ còn thấy vô số những con muỗi mặt quỷ đang liên tục lao tới mà thôi. Còn ở phía trên, lúc này, 7 vị tu chân giả sau một thời gian truyền linh năng vào bên trong khẩu lôi pháo kia, cuối cùng nó cũng được kích hoạt. Sau đó, từ trong lòng pháo, một đoàn ánh sáng lóe lên, nương theo đó, một luồng lôi điện với sức mạnh kinh khủng cũng liền bay ra. Ngay lập tức, nó liền tiêu diệt không ít đám muỗi bạc mặt quỷ kia. Thế nhưng sau một đòn đó, tất cả mọi người cũng liền ngã xuống. Tuy nhiên, khi một đòn đó chấm dứt, ở phía xa, một hình ảnh nhân vật cực kỳ ngầu lòi đột nhiên xuất hiện. Sau đó, ông ta cũng ngay lập tức lao vào giữa đám muỗi kia và liên tục vung đao lên và tấn công bọn chúng. Rốt cuộc, viện binh cũng đã tới. Lúc này, nhìn về phía trước, tất cả như vô lực, ánh mắt chỉ còn biết dõi theo những người kia mà thôi. Và sau một thời gian chiến đấu, cuối cùng, viện binh cũng hoàn toàn tiêu diệt đám muỗi bạc mặt quỷ kia. Nhưng theo đó, lỗ hổng trên bầu trời cũng đóng lại. Cuộc chiến này cuối cùng cũng kết thúc, tất cả mọi người đều sống sót và an toàn thoát khỏi nơi này. Tiếp theo, khi con tàu kia được đưa đến nơi an toàn, tất cả mọi người cũng liền được đưa đi kiểm tra vết thương và bắt đầu hồi phục. Còn Lý Diệu, cho đến bây giờ, anh ấy vẫn chưa hoàn toàn tỉnh táo trở lại. Hình ảnh 7 người hy sinh bản thân mình để cứu lấy tất cả mọi người đã trở thành ám ảnh trong lòng anh ấy. Đến đây thì hết tập 1/2 Tinh Vực Múa Vạn Năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.